Nằm chờ quay chiếc tàu vô biển hầm
trời đưa tiết rồi không thấy đâu hết. Khổ quá. Đến kinh khủng. Thông minh lắm. Đúng là con cặc của ta. Nằm chờ quay chiếc tàu vô biển hầm, chờ nửa tiếng rồi không thấy đâu hết. Khổ quá. Đáng kinh khủng. Chờ quay chiếc tàu chạy vô biển hầm mà lâu quá rồi. Nửa tiếng rồi. Ngồi như chó trật xương. Nắng nữa. Chó. Cuối cùng đoàn tàu cũng xuất hiện. Chờ lâu quá. Nắng nữa. Về thôi. Yes, great.